Cái công trình này ấy, chú là một người ở bên nước ngoài lâu năm, thì khi chú về thì ở đây cũng là quê hương của chú, thì là cũng muốn làm một cái nhà nó vừa có một cái không gian kết nối gia đình với nhau. Cái thứ hai nữa là Nghệ An mà khí hậu nó tương đối là khắc nghiệt, chú thì đã đưa cho mình cái miếng đất này ấy, thì mình có phân tích hướng nắng hướng gió để làm sao mà để nó phù hợp được với khí hậu của Cửa Lò. Mặt chính của nó, mặt tiền của nó là hướng Tây, và cái hướng bên này thì là hướng Đông Nam. Thì cho nên là trong cái kiến trúc thì mình muốn xẻ một cái khe này để mình lấy cái gió Đông Nam của mùa hè, và buổi sáng thì lấy một tí nắng buổi sáng, còn buổi chiều thì là hướng Tây phía sau thì nó sẽ mát mẻ ngôi nhà hơn. Hello, xin chào tất cả quý vị các bạn đang theo dõi chương trình Nhà Ép. Cũng phải chia sẻ với mọi người là lâu lắm rồi thì Tiến Duy mới phải đi dẫn một mình. Và ngày hôm nay thì chúng ta đang có mặt ở tại Cửa Lò, Nghệ An. Và lần này thì Nhà Ép về đây bởi vì là một lời mời rất đặc biệt của chú chủ nhà công trình rất đặc biệt ngày hôm nay. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ chú Thiện. Cháu chào chú ạ. Chú chào cháu. Dạ. Chú Thiện ơi, chú có thể giới thiệu một chút về bản thân mình cho các khán giả đang theo dõi chương trình Nhà Ép biết được không ạ? Xin giới thiệu là chú Thiện. 30 năm nay chú sống ở nước ngoài. Chú mới về cách đây hơn 1 năm để làm cái ngôi nhà này. Nhà cũng hoàn thiện được 1 năm. Thì hôm nay là rất là vinh dự được Nhà Ép đến quay cơ ngơi của chú. Dạ vâng ạ. Cháu cảm ơn chú bởi vì lời mời rất là đặc biệt của chú. Nhà thì vừa mới được xây xong rất là đẹp và đã mời Nhà Ép đến đây để trải nghiệm rồi. Và ngay bây giờ thì chú cháu mình sẽ cùng nhau giới thiệu ngôi nhà của mình tới các khán giả đang theo dõi chương trình chú nhé. Chú Thiện ơi, phải chia sẻ với chú là thực ra tìm nhà của chú rất dễ chú ạ. Vì khi mà đi gần đến đây thì cháu đã thấy một ngôi nhà rất là nổi bật ở tại cái khu vực này rồi. Không biết là cái diện tích cụ thể của tư gia của mình là khoảng bao nhiêu mét vuông nhỉ? Về lô đất đấy ạ. Chú mua mảnh đất này thì là 400 mét vuông. Chú mua năm 2022. 2022. Diện tích xây dựng khoảng 280 mét. Tổng diện tích xây dựng là 544 mét cả hai sàn. Thế còn lại là không gian sân vườn. Không gian sân vườn. Vâng, cháu đoán đây sẽ là gara để xe. Đây là gara ô tô để xe. Vâng. Bên cạnh chỉ có một cái mảnh đất còn nhỏ nhỏ đây thì chú đã làm một cái khoảng không gian sân vườn, không gian xanh. Cái phòng thờ nó đối diện cùng hướng với cái nhà chính mà. Thì chú muốn xây cái bưởi, muốn trồng cái bưởi này ấy, để khi mùa ra hoa thì trước phòng thờ nó thơm. Và nó cũng mát cả cái hướng Tây của vừa tạo bóng mát lại vừa có hương thơm. Vâng, cho nên là khi mà vừa bước vào nhà là đã ngửi thấy hương thơm của hoa bưởi này, rồi của hoa mộc hương mọi người ạ. Thế thì ngoài cái khu vườn lúc nãy chú cháu mình vừa mới xem bên kia ấy, thì chú còn có mảnh đất nhỏ nhỏ ở bên này nữa. Thì chú cũng suy nghĩ là nên trồng cây gì. Thì chú nghĩ là có cái cây mà vừa đẹp nhưng mà lại vừa có hoa quả ấy. Thì chú trồng cái cây mận quân. Đây là cây mận quân. Năm nay đã thu hoạch rồi, có quả rồi. Chú đang ngâm rượu trong nhà. Còn đây có cái cây tùng. Cây tùng La Hán. Vâng, cháu thấy có một đặc điểm chung là cây nào cũng rất là sai quả chú ạ. Mà nó đẹp đúng không? Lá đang mơn mởn, mới có 2 năm thôi, chưa đầy 2 năm mà cây phát triển rất là tốt. Chắc là đất đây nó cũng tốt thật. Cháu thấy là cái khu vườn này thì chú chia bố cục rất là rõ ràng, cụ thể. Một bên sẽ là trồng cây xanh này, ở giữa sẽ là lối đi được lát đá chú nhỉ? Đá này chắc là đá tự nhiên. Đá này đá của quê ta đấy, đá của Quỳ Hợp, đá tự nhiên. Đá Quỳ Hợp, vâng, rồi xung quanh được trải sỏi này. Xong rồi sau đó thì mới đến cái khu vực hồ Cá Coi ở phía bên này. Và phải nói là cái không gian mặt nước của nhà chú cũng rất là rộng. Vì khí hậu ở Cửa Lò thì thường là sẽ là rất là nóng, rất là khắc nghiệt. Cho nên là cái việc mà có một cái hồ nước điều hòa ở chính giữa ngôi nhà này cũng rất là quan trọng nhá. Không biết là cái này chắc là do đơn vị thiết kế và kiến trúc người ta xây dựng chọn hướng rất là khéo, cho nên là khi mà chú cháu mới đứng ở trong khu vườn này thì cảm nhận được cái bầu không khí rất là dễ chịu chứ nhỉ? Có ý tưởng phong thủy rất là tốt. Hai là thực ra cũng may mắn là chọn được miếng đất này thì nó cũng hợp với con đường này nữa. Hai cái kết hợp lại thì mình có ngôi nhà như này. Thiên thời địa lợi nhân hòa luôn. Thì thôi chứ không phải là cũng quyết định được, nếu như kiến trúc sư cũng quyết định được cái hướng này lắm nữa, là bởi vì nó cũng là hai con đường. Và có một điểm tương đối đặc biệt nữa là cháu mới phát hiện ra là nhà mình là gần như là không sử dụng sơn ở bề mặt bên ngoài, mà hầu hết sẽ là những cái vật liệu rất là tự nhiên. Ví dụ như là ở dưới thì là đá này, và trên tường thì sẽ là sự kết hợp giữa những cái mảng gỗ nhựa, và ở đây sẽ là gạch ốp ở bên ngoài chứ nhỉ. Và theo kinh nghiệm của cháu ấy, thì cháu mạnh dạn đoán đây chính là gạch của thương hiệu Inac có tên là Menvio Andea được không ạ? Đúng rồi, đúng, cháu nói rất là đúng. Bởi vì cái ý tưởng để đưa ra cái gạch Inac này ấy, thì chú đã có một lần bước chân đến Nhật Bản. Chú nhìn thấy nhiều ngôi nhà trên nhà họ đều ốp cái gạch. Mà chú hỏi ra thì đó là gạch Inac.
Thì khi xây dựng cái nhà này chú có tham mưu là ý tưởng thiết kế của nhà kiến trúc sư ấy. Thì bảo nếu như chú có điều kiện thì nên đưa những cái vật liệu bền vững đi vào. Và trong suy nghĩ của chú thì cũng muốn đưa những vật liệu bền vững, bởi vì chú cũng nhiều tuổi rồi, năm nay 65 rồi. Quỹ thời gian không còn nhiều mà để sửa chữa cái vùng đất khí hậu này thì cháu biết cái hồi chú nói chuyện đấy. Thì nên là đưa vật liệu này vào. Thì chú nhìn thấy nó rất đẹp. Và cái tông màu thì chú phải tự chọn cái tông màu này. Chú cùng với kiến trúc sư chọn hai cái tông màu. Màu này là chính chủ đạo. Và còn cái màu hơi màu tím tím bên kia nữa. Đúng rồi. Theo như thông tin mà cháu tìm hiểu được thì cái mẫu gạch này nó sẽ có khoảng 3 màu sắc để chúng ta có thể lựa chọn. Và cái căn nhà của chú thì thực sự cháu thấy là cái gam màu mà nó hơi sáng một chút như này thì cực kỳ phù hợp chú ạ. Và không hiểu là tại sao mà chú lại quyết định lựa chọn cái dòng gạch này, có phải là vì những cái tính năng rất đặc biệt của nó không chú? Chú chọn tính năng đặc biệt thì khi nhà phân phối ấy, người ta nói ấy, cái gạch này nó có thể giảm được nhiệt độ hấp thụ trong khoảng 2-3 độ. Thì đó là một cái yếu tố vùng nóng gió của Nghệ An thì cháu biết rồi đấy. Thì muốn cái độ mát của nó để tăng lên. Hai, tụi bền vững về thời gian ở đấy thì chắc chắn là nó sẽ làm sạch bằng tự nhiên. Mưa gió tạt vào thì tự nó, khi gió thổi thì nó rửa luôn gạch. Chú bảo là làm cái này trong hơn 5 rưỡi rồi màu nó không thay đổi tí nào cả. Tức là hơn 1 năm rưỡi rồi mà nó vẫn mới như thế này. Thay đổi nào. Cháu cứ tưởng là khi mà chú mời nhà ép về đây để tham quan công trình của mình là chú đã dọn qua một lượt rồi, nhưng mà không phải đâu. Tự nó làm cũng sạch. Cũng có thời gian mà nó sạch mất rồi, nhưng cần dọn. Cái này thì khi mà nói chuyện với chú thì cháu cũng đã được kiểm chứng rồi, bởi vì cháu đọc thông tin ở trên mạng thì ngoài cái chuyện là nó sẽ không thấm nước, tức là hoàn toàn chống nước luôn, thì nó lại còn có cái tính năng là tự làm sạch như chú nói. Thì ngày hôm nay đến đây mới được tận mắt nhìn thấy luôn. Và thêm một thông tin nữa rất thú vị mà chú cũng vừa chia sẻ là cái gạch này nó cũng không hấp thụ nhiệt, cho nên là cái nhiệt độ ở trong nhà nó cũng sẽ được mát mẻ hơn chú nhỉ? Vâng. Nói đến trong nhà thì bây giờ cháu cũng đang rất là tò mò, không biết là cái thiết kế bên trong ngôi nhà của mình như nào vậy chú? Thiết kế trong ngôi nhà tốt nhất là cháu cùng với chú vào trực tiếp luôn. Cháu cảm ơn chú ạ. Dạ. Đây là không gian của phòng khách của chú. Đẹp quá chú ạ. Đây là cái phần sảnh ra vào chú nhỉ? Và cũng phải chia sẻ với chú Thiện cũng như là quý vị khán giả đang theo dõi chương trình này là ngay khi bước vào trong nhà này thì cháu có một chút bất ngờ nho nhỏ, bởi vì nó khác với cả tưởng tượng ban đầu của cháu là bước vào trong nhà nó sẽ là một phong cách khác cơ chú ạ. Bởi vì là thường ở tầm tuổi của các chú thì sẽ là lựa chọn rất là nhiều những vật liệu, ví dụ như là gỗ để trang trí ở trong nhà. Nhưng mà mọi người thấy không, là bước vào trong ngôi nhà của chú Thiện thì chúng ta sẽ thấy là một công trình với thiết kế hiện đại và rất đơn giản chú ạ. Ý tưởng của chú thì cũng như cháu đã nhìn thấy đó, là nghĩa là cô chú là rất là tối giản, rất là đơn giản. Thì dùng những cái mảng trang trí này ấy, để thay cho những bức tranh. Thì tất nhiên nhà này trong thiết kế thì có những chỗ để treo tranh, nhưng chú chưa có thời gian để sưu tầm cái tranh cho nó về bởi nhà. vì mình cũng ít thời gian ở nhà còn chưa có thời gian này. Vâng. Đấy, nhưng mà người thấy là hầu như là những cái vật liệu chú Thiện sử dụng thì nó sẽ là gỗ công nghiệp thôi. Tất cả đều là gỗ công nghiệp. Gỗ thì rất ít khi xuất hiện đúng không? Ví dụ như là chắc cháu nghĩ là chỉ ở cửa ra vào và có một chút gì đấy ở cầu thang thôi chứ nhỉ? Chú chỉ làm tất cả các cửa ra vào là 1, cửa các phòng là 2, phòng ngủ ấy. Và cái cầu thang là 3 là gỗ, đây là gỗ gõ đỏ. Gõ đỏ, vâng, vậy thì là gỗ thịt là chỉ sử dụng ở cửa ra vào này, cửa thông phòng và cầu thang thôi. Thế còn lại là tất cả những cái không gian khác ở trong nhà là rất là Tây luôn, tức là dùng gỗ công nghiệp bảo vệ môi trường chú nhỉ. Đây là cái phần sảnh này, được cái chia rất là thông minh, khi mà vào nhà là mình sẽ không đi thẳng vào phòng khách mà phòng khách ở phía bên này chú nhỉ. Thì chú thì về mặt cái nền ấy chú làm hoàn toàn bằng đá, như đây là đá nhân tạo. Là chú dùng đá hết đúng không chú? Vâng, và phải công nhận là công trình của nhà chú là dùng rất tỉ mỉ đúng không? Dùng đá nhưng mà rất là tỉ mỉ đây, những cái đường kỹ thuật của thợ đá rất là tốt. Kỹ thuật rất tốt. Đấy, cháu đang cũng cố gắng là tìm ra những cái chi tiết mà nó gọi là chưa nghỉ lắm, nhưng mà thực sự là chia sẻ với chú là cũng chưa nhìn thấy chú ạ. Như mọi người cũng có vừa nghe chú Thiện chia sẻ thì hầu như là cái thiết kế ở trong nhà sẽ rất là đơn giản. Tuy nhiên thì về mặt công năng vẫn rất được đảm bảo chú nhỉ. Ở chính giữa khu vực phòng khách thì chúng ta sẽ có một bộ sofa phải nói là thoải mái ngồi. Ở giữa thì sẽ có bàn trà. Ở đây chú làm cái bàn trà này thì đã thạch anh, đã xuyên sáng. Còn cái bộ salon thì chú cũng bằng da mà cũng chú đưa từ bên châu Âu về. Nhưng mà sao cháu thấy là cái bàn này lại đặt hơi lệch lệch? Đúng rồi, cái chỗ này thì thiết kế thì không phải để đây, nhưng mà vì cái ghế này là có cái chỗ nó đẩy ra thành một cái giường được ấy, để nằm khi mình nằm cho thoải mái. Nó giống như là ghế ở trên xe sang ấy. Chú đặt hơi lệch tí bởi vì hết chỗ của nó. Đây, cái để chân là có thể đúng rồi, nó vươn ra chỗ đây này được. Do vậy là chú để bàn. Ví dụ như khi chú nằm xem phim hơi mệt thì chú ngả cái ghế đó. Công năng rất là hợp lý luôn. Đứng ở đây thì cháu phát hiện ra là bên này thì các cái thiết bị giải trí của chú cũng rất là đầy đủ. Tuy nhiên thì có một cái
mảng trang trí ở đây cháu cũng đang khá thắc mắc, không biết ở đây là cái chất liệu gì mà nó đẹp vậy chú? Chú cái chỗ mảng trang trí này ấy, thì ý tưởng này là của chú đưa ra là tìm một cái tranh bằng đá tự nhiên. Làm sao mà hợp lý về không gian này ấy, thì chú nhờ cái người mà làm đá đấy thì họ tìm cho trong Sài Gòn có cái mảnh đá này là của bên nước Brazil. Thì cái mảnh đá này nhìn rất tự nhiên, bởi vì đây là cũng đá xuyên sáng. Hơi tiếc một chút là bây giờ đang là thời gian ban ngày, chứ còn nếu mà buổi tối mà khi mà ánh sáng vừa đủ thôi thì nhìn ở đây nó sẽ giống như là một bức tranh nhỉ? Bức tranh hoa đào chẳng hạn. Hoa thì như hoa đào thật. Như hoa đào. Lá thì như lá tre rồi. Vâng, thân thì như thân tre nhưng mà lá lại là lá hoa đào. Ôi, phải nói là rất thú vị. Và như mọi người thấy là ở cái không gian này, ngồi ở phòng khách thì sẽ quan sát được gần như là trọn vẹn cái không gian sân vườn cũng như là hồ cá coi và những cái không gian ở bên ngoài. Thì cháu thấy ở đây là chú sử dụng rất là nhiều cửa nhôm kính đúng không ạ? Đúng rồi. Vâng, cửa nhôm kính này thì cháu nghĩ là nó cũng sẽ có những cái tính năng đặc biệt, ví dụ như là chống ồn rồi cách nhiệt chú nhỉ? Đúng rồi, cái cửa nhôm kính chỉ có chú làm 2 lớp. Dạ. Cường lực, bởi vì chú đi vắng hết thì cái nhà cho nó an toàn. Dạ, vâng. Thứ hai là nó vừa cách âm vừa cách nhiệt, nhưng mà đó. Vâng. Nó bởi vì làm chắc chắn là bền. Đúng rồi, nó bền. Vâng. Đây là phòng khách, xong đến bước chân vào đây thì là cái sảnh. Thì ta từ đây thì vào trong kia là phòng ăn. Ở cái chỗ này trong thiết kế thì chỗ này là hết sức cẩn thận lên. Vâng. Bởi vì thiết kế của là hai bậc. Vâng. Do đó là đi xuống đi lên thì hết sức cẩn thận. Thực ra là thiết kế kiểu này rất là hay, bởi vì là mình chỉ cần cẩn thận một xíu thôi, nhưng mà bước vào trong này thì cái không gian nó được tôn lên nên nó sẽ rộng hơn, cao hơn và nhìn nó cũng rất là thông thoáng mọi người ạ. Ngoài chuyện là nó phù hợp về công năng thì đây mọi người thấy là cầu thang là chú Thiện cũng được thiết kế rất là đẹp, phải nói là hết sức châu Âu luôn. Cầu thang thì lan can là gỗ, thế nhưng mà ở bên trong thì lại là kính, nó nhìn nó rất là thoáng. Các bậc cũng được làm bằng gỗ gõ đỏ này. Và ở cái khu vực cầu thang này thì cũng sẽ có một cái ô cửa sổ rất là lớn để nó cung cấp ánh sáng tự nhiên. Do vậy là lúc nào cái khu vực cầu thang này là nhìn nó cũng rộng rãi, thông thoáng. Cháu còn phát hiện ra cả giếng trời ở trên nữa. Cái chỗ này là cái sáng tạo nhất của người thiết kế. Vâng. Không ánh sáng không bao giờ chiếu trực tiếp vào nhà cả. Này có cái vạt sáng. Nó chỉ vạt sáng buổi chiều nó chia làm hai. Vâng, nhìn rất nghệ thuật chú ạ. Dạ, ở trên còn có cả cái bộ đèn chùm thả. Đèn chùm, đúng rồi. Đây là cái phòng bếp và ăn. Vâng. Đấy. Thì trong thiết kế là sẽ có một cái bức tranh treo ở đây. Đây là bức tường được dán bằng cái vải để nó hút cái âm. Bởi vì ta nói thường bị vọng, các nhà làm thì bị vọng âm. Rồi, đi vào trong đây này thì là một cái tủ rượu. Chú thì bây giờ không uống được rượu nữa, nhưng mà trước đấy chú uống rượu rất là thường xuyên uống rượu. Hàng ngày hoặc là tiếp bạn bè. Nhưng mà hôm nay thì là chỉ là cái tủ rượu thì có. Nhưng mà cũng được thiết kế rất đẹp đấy mọi người. Đây cánh thì tối màu, và khi mà mở ra thì đúng là cái chỗ này nó là cái sở thích của chú cháu mình chứ nhỉ? Không phải là nhiều, có lẽ là của đàn ông. Dạ vâng ạ. Thế còn bên này là khu vực bếp chú nhỉ? Đây là khu vực bếp. Dạ. Và mọi người thấy không, là vẫn phải nhắc lại một lần nữa là cũng chú cho cháu gửi lời cảm ơn, lời khen đến đơn vị thiết kế, vì là thiết kế cái công trình đẹp quá. Ở như trong này nhé, mọi người thấy là cái cách mà người ta phân chia giữa cái lối đi ở khu vực phòng ăn và bếp với cả khu vực bếp ở trong này là chỉ là hai cái màu đá khác nhau thôi. Đi theo cái giải bên trên này. Đi theo cái giải ở trên này. Đấy, nó tạo ra một cái không gian vách ngăn mà rất là mềm mại, không hề có vách ngăn luôn, nhưng mà mình biết được là những cái không gian rõ ràng được phân tách riêng biệt chú nhỉ? Rất giản dị, đúng không? Rất giản dị. Dạ. Như mọi người đang thấy thì ở đây sẽ là một cái phần bàn đảo cũng được thiết kế hết sức là duyên dáng, và nó có một cái sự đồng bộ so với cả những cái chi tiết trang trí ở phần sảnh ra vào. Như đấy mọi người thấy thì ở đây nó cũng sẽ xuất hiện lại như là cái gu, là cái gu, nó một cái kiến trúc tổng thể chú ạ. Và đứng ở đây thì mình có cảm giác như là nó rất lấy cái cảm hứng từ biển, bởi vì Cửa Lò là vùng biển mà. Dạ, sóng đó. Dạ. Bán đảo thì cũng được sử dụng rất là nhiều những cái vật liệu đan xen, ví dụ như là đây là gỗ công nghiệp này, ở trên này thì sẽ là đá chú nhỉ? Đá này cũng là đá của Brazil. Đá Brazil luôn. Vâng. Rồi ở trong này thì sẽ là cái không gian bếp của nhà chú Thiện. Ở trong này thì cháu thấy là hầu hết những cái thiết bị chú sử dụng đều được nhập khẩu từ châu Âu đúng nhỉ? Chú sống ở Đức có một thời gian ngắn. Bởi vì chú cũng dùng cái đồ của Đức nhiều ấy. Chú thì rất yêu cái mà của Miller. Đây từ cái máy hút bụi hay là hút mùi, hay là từ cái bếp. Bếp này nhìn nhỏ nhỏ thế chứ nó 11.000W đấy. 11.000W. Đó là 6 bếp. Ở khu vực bên kia thì còn có lò nướng, lò vi sóng này, tủ lạnh thì Hitachi hôm nay thì bóc thương hiệu cho mọi người để xem là với một người đã từng ở châu Âu rất là nhiều năm, có rất nhiều kinh nghiệm về nhà cửa như là chú Thiện thì chú sử dụng những thương hiệu gì nhá. Đấy tự động là bởi vì đây là cái của Bloom.
của Bloom đó, nên là chỉ một thao tác chạm nhẹ nhẹ thôi là có thể mở ra đóng vào hết sức là thoải mái rồi. Đó, đây chú sử dụng là cũng đây là cái phụ kiện này của Bloom. Cái này là cái chỗ này là cái để cho đoán máy rửa bát. Máy rửa bát. Thường thì máy rửa bát sẽ được đặt ngay cạnh chậu rửa luôn để tạo ra sự thuận tiện. Chúng ta tráng xong ở đây là có thể để vào trong máy rửa bát này rồi. Vâng. Phía bên ngoài này thì sẽ là một cái cửa để đi ra khu vực bếp ướt ở bên ngoài. Bếp ướt đúng rồi, chính xác, bởi vì chú làm thêm cái bếp bằng ga thôi. Bởi vì nó rất ít sử dụng. Những cái gì nấu bị mùi thì chú nấu kiểu như là kho cá hay là nướng giả chả, cây, giả cây thì ở bên ngoài. Dạ, quả thực là đấy mọi người thấy không, là cái không gian mặt bằng được chia hết sức là hợp lý. Và cái ngôi nhà này như lúc nãy chú phân tích là kể cả cái hướng nhà cũng được thiết kế rất là đúng, cho nên là hướng nắng hướng gió này nó tạo ra tổng thể một cái không gian ở bên trong phải nói là rất dễ chịu mọi người ạ. Khi mà nhà chú chuẩn bị đồ ăn xong thì sẽ ngồi dùng bữa ở phía khu vực bàn ăn ở bên này nhỉ? Chính xác, đây là cái bàn ăn. Dạ. Thì chú thiết kế bàn ăn này cũng là cái bàn ăn có thể ngồi được 10 đến 12 người. 10 đến 12 người. Thì nó ngồi cả hai đầu thì 10. Cái thiết kế này thì chọn ở trong nước và cũng trong nước đóng. Cũng chuẩn. Da này thì da nhập ngoại, da là da của Ý, còn gỗ thì gỗ cũng gò đỏ. Cái bàn này là cũng đá như cái đá thạch anh của Brazil đấy, cũng đá xuyên sáng, nhưng mà chú thường thì chú thích thì thôi, chứ còn đẹp hay xấu là cảm nhận của từng người. Dạ vâng. Thì da thì phải đá, nhưng nó có phải hợp lý, mà đá để dễ lau chùi là. Vâng, và cá nhân cháu thì cảm thấy là chú lựa chọn mặt bàn ăn này cũng rất là hợp lý, bởi vì thường như mọi người thấy là ở trong nhà chú thì những cái chi tiết khác, ví dụ như là cái phần sàn nhà đi, nó sẽ là đá và cái tông màu của nó sẽ hơi trầm, nó không có nhiều độ bóng, thì bàn ăn của mình bóng một chút cũng được, nó sẽ là những cái điểm nhấn. Dạ. Chú ơi, ở dưới tầng 1 cháu thấy là lúc nãy chú có nói là đây là một cái phòng ngủ chú nhỉ? Đúng rồi, đây là cái phòng ngủ mà thường bây giờ là cho khách. Đây cái phòng ngủ này thì cũng là khép kín. Đây là cái công trình vệ sinh rồi, và tắm ở đây luôn. Ở bên này là tủ quần áo này. Đúng rồi, đây là tủ quần áo. Đây là một cái giường ngủ thôi, đơn giản thế. Còn chỗ này thì hiện nay chưa có người, chú đang trong thiết kế thì có cái tivi treo ở đây. Nhưng hiện nay thì không ai ở nhà nên chú chưa xong. Dạ vâng, phải nói là phòng ngủ thiết kế rất là kỹ, rất là chỉn chu, bằng chứng là mọi người thấy là rất là nhiều những vật liệu được chú Thiện sử dụng nhé. Ví dụ như ở đây là cháu thấy là cũng được ốp vải này, xong rồi gỗ công nghiệp này, và đây cũng là những cái mảng gỗ công nghiệp. Tuy nhiên thì cái màu sắc của nó phải nói là rất đẹp, rất tươi sáng. Ở đằng sau còn có những cái dải đèn led để nó tạo những cái điểm nhấn ở cho khu vực đầu giường này. Giường thì cũng có kích thước rất là lớn, 1m8 thôi. 1m8, vâng. Nhưng mà cái phần đầu giường này thì chắc chắn là khi mà chú tựa lưng đây mà nằm không, cái giường này còn cái thông minh nữa, là có nghĩa điều chỉnh bằng phen, cái mình tự nó nâng lên tự hạ xuống, có thể và tự massage luôn nữa. Full option luôn đúng không ạ? Full đấy. Vâng. Ở phía bên này thì chú Thiện lại cháu thấy là có một cái bàn làm việc nho nhỏ kết hợp với cái bàn trang điểm. Đây như mọi người thấy là chắc là mẫu bàn này thì mọi người không lạ gì rồi, nhưng mà nếu mọi người chưa biết thì đây nó sẽ là bàn trang điểm này. Ở phía dưới mình có thể để mỹ phẩm, nó rất là gọn. Đó. Với những ngôi nhà mà được thiết kế theo phong cách hiện đại và có phần tối giản như nhà của chú Thiện thì việc mà chúng ta có nhiều không gian để chứa đồ nó cũng rất là quan trọng. Chính xác. Dạ. Rồi. Phía bên trên thì cháu có phát hiện ra một cái chi tiết trang trí rất là thú vị. Đây chính là một chiếc đèn ở trong phòng ngủ, mà thậm chí là buổi tối chú không cần thiết phải bật những cái đèn ở xung quanh, mà chỉ cần bật cái đèn này thôi là nó cũng đã tạo ra một không gian phải nói là rất dễ chịu rồi chú nhé. Cái màu nó cũng dễ chịu, mà hai nữa là mình có thể giảm được ánh sáng. Tăng giảm được cường độ ánh sáng. Vâng. Mình có thể điều chỉnh ở đâu? Ở đây cái nốt chỉnh của nó ở đây. Đây. Giảm. Đấy, mọi người thấy không? Quá hay. Rồi, và hai bên thì sẽ là cửa gió điều hòa, nó sẽ không thổi thẳng xuống khu vực giường ngủ, nên là nằm rất là dễ chịu. Ngoài ra thì mặc dù là phòng ngủ cho khách bây giờ và của chú sau này thôi, nhưng mà mọi người thấy là cũng sẽ có view mà đây có cái sân đấy, nhỏ đấy. dạ, view ra cây bưởi và cây mộc hương lúc nãy đấy. Vâng, cho nên là khi mà nằm đây ngủ, ngày nào mà mát rời có thể mở cửa ra để cái hương thơm của hoa bưởi cũng như là mộc hương nó tràn vào trong cái căn phòng này. Thì mọi người thử tưởng tượng xem là cái bầu không khí nó dễ chịu như thế nào. Chú trời là trong tương lai mà cái tuổi cao rồi mà gối mà mỏi rồi, chồn chân rồi thì lại xuống đây ở. Nằm ở đây. Bây giờ còn leo được, người ta leo lên tầng 2. Thế bây giờ chú cháu mình leo lên tầng 2 một xíu chứ nhá. Ok. Dạ. Đây là cầu thang lên tầng 2 đấy. Dạ vâng ạ, cảm ơn chú. Thực ra lúc nãy là mình mới chỉ đứng mình nhìn cái thiết kế thôi, nhưng mà thực tế khi mà di chuyển ở cầu thang này thì cũng sẽ hết sức là dễ chịu, bởi vì sao có rất là nhiều chiếu nghỉ này, độ dốc vừa phải và bề mặt cầu thang cũng rất là to, rộng. Vâng, và khi mà mình bước ở trên những cầu thang mà được làm bằng gỗ thịt này thì cái cảm giác nó cũng rất là chân thật. Cháu ấn tượng là một số thiên nhiên. Dạ.
cháu cũng ấn tượng với một số những cái chi tiết trang trí như là cái đèn cầu thang ở đây này, trông nó rất là nghệ thuật chú ạ. Đúng rồi, cái giống như là cái quả trứng đặt ở trên một cái thanh gỗ mà nó chuẩn bị rơi xuống nhưng không biết là. Chính xác. Thế là rất đẹp. Đây là không gian của tầng 2. Tầng 2 chú ạ. Nhưng mà chú khoan cho cháu đứng ở đây thêm một chút nữa là cháu đang bị xao xuyến về không gian này quá. Đây mọi người thấy không, là đứng ở đây mới thấy được thêm một cái phần vẻ đẹp nữa của khu vực cầu thang nhà chú Thiện. Đấy, ở đây thì sẽ là có giếng trời này, sẽ là cái bộ đèn chùm mà phải nói là rất đơn giản thôi, thả từng cái xuống. Rất đơn giản đúng không? Vâng, không thể thiếu được thêm cả cái cây xanh ở đây nữa, cái cây xanh, hai cây hạnh phúc, người ta bảo cái hạnh phúc, hai cây hạnh phúc để trong nhà nó rất xanh. Dạ vâng, mà lại còn mang ý nghĩa phong thủy chứ nhỉ. Đây lại là một cái sự phân chia không gian rất hay nữa. Cầu thang thì gỗ thịt và trong này thì tiếp tục gỗ công nghiệp sáng màu. Phía đây thì sẽ là một cái không gian sinh hoạt chung, phòng khách phụ. Vâng. Đấy, ngồi đây thì cháu phát hiện ra là vẫn có một cái ghế. Cái này nó cũng ra cái ghế thư giãn. Chú thử ngồi đi để cháu demo cho khán giả xem. Đây, nó vẫn đưa cái đấy, nó nâng lên này kìa, ta dừng cái nào, cái nào có thể ngả ra tí nữa, khi mình mệt thì mình ngồi nằm đây. Vâng. Có thêm cái tivi ở đây nữa để xem bóng đá thì đấy, vì chưa có người ở cho là chú chưa lắp. Cái ghế này rất hay đấy chú ạ, bởi vì là nhiều khi chú cháu mình xem bóng đá mà trận nào hơi buồn ngủ mà ngủ luôn được ở đây cũng được. Khi sống là phải nghĩ cái ý tưởng đó trước. Dạ. Và đây cũng phải nói thêm một yếu tố nữa là dù ở không gian nào trong cái căn nhà của mình ấy, thì cũng sẽ có thể nhìn ra cái không gian sân vườn ở bên ngoài. Đấy, nhìn chỗ nào có sạch, chỗ nào có sạch, phòng nào có sạch. Vâng. Lúc nãy thì chú có nói là trên tầng 2 sẽ là 2 phòng ngủ chứ nhỉ? Đúng rồi. Thì bên này là một phòng ngủ đúng không ạ? Phía bên này sẽ là phòng giặt. Đây là cái phòng giặt là giặt sân phơi. Vâng. Thì cũng được đặt ở vị trí rất là kín đáo, không ai nhìn vào cả, cho nên là nó sẽ bảo vệ cái mỹ quan của ngôi nhà. Nó vẫn ở sảnh. Dạ vâng. Quá đẹp chú ạ. Phòng ngủ này vâng, có đầy đủ từ phòng thay đồ này, phòng vệ sinh này, và ở trong này sẽ là khu vực giường ngủ. Phòng này thì sẽ tất nhiên là sẽ rộng hơn rất nhiều so với cả phòng ngủ ở dưới tầng 1 chứ nhỉ? Đúng rồi, rộng hơn nhiều. Cửa sổ cũng to, đón ánh sáng tự nhiên. Thì khi ý tưởng tới cái chủ cũng biết đâu. Dạ. Khi xây nhà thì họ đưa ra cái ý tưởng đó, tại sao chủ phải lấy cái khí tươi vào thì là tốt hơn. Ngủ nó ngon hơn. Bởi vì là thường ấy là hệ thống điều hòa thông thường sẽ là tuần hoàn, tức là nó cứ lấy không khí này nó làm mát xong nó lại thổi lại. Thì khi mà ngủ ấy là không khí nó ít cái hàm lượng oxy, chúng ta sẽ dễ bị nhức đầu, mệt. Chưa kể là ở ngoài chúng ta sẽ có một cái lối đi ra hành lang ở phía bên ngoài để nhìn được khu vườn ở dưới nữa. Và riêng cái phòng này có 2 cái sảnh. 2 sảnh luôn. Đây, một ban công ở đây và một ban công ở đằng này nữa. Và vẫn đầy đủ cả bàn trang điểm này. Ở chỗ này tại vì là nhà chưa có nhiều người ở cho nên là toàn bộ hệ thống giải trí là chú vẫn để chờ, nhưng mà đây đã có đầy đủ hết thiết bị rồi, làm rất cẩn thận. Chỉ cần bỏ cái tivi vào đây là xong. Vâng. Thì tất cả có một cái quan sát nữa của cháu là gần như là toàn bộ những cái hệ thống ổ điện hay là công tắc của chú là cũng được sử dụng cái thiết bị, cháu nghĩ là cũng phải nhập khẩu thì nó mới đẹp. Cái này là của Ý. Đây là nhôm chống xước. Thế là nhìn về mặt thẩm mỹ cho đẹp đúng không? Mà nó bền, quan trọng nhất là bền. Vâng. Một cái ổ cắm này có thể cắm hàng nghìn lần vào không ảnh hưởng gì. Vâng. Thế còn một phòng ngủ nữa ở trên tầng 2 thì nó sẽ nằm ở đâu? Phòng của vợ chồng là phía bên kia. Vâng ạ. Rồi, ngay bây giờ thì chúng ta đang có mặt ở trong phòng ngủ của chú Thiện. Phòng này chắc chắn là phòng master rồi, vì cháu nghĩ là nó rộng nhất này, to nhất, và ngoài ra thì cái thiết kế của nó cũng sẽ tương đồng với cả phòng ngủ bên kia. Cháu có một câu hỏi nhỏ nhỏ là không biết là có phải là cái tông màu xanh nhạt nhạt này là cái tông màu yêu thích của chú không, mà cả 2 phòng ngủ đều dùng cái gam màu này? Chính xác, chú rất thích cái màu này. Chính vì thế chú ở bên nước ngoài chú cũng dùng màu này. Vâng, mọi người màu là sở thích của từng người. Dạ vâng. Nhưng mà cháu thấy là màu này rất hợp bởi vì là nó nhẹ nhàng và nó cũng cảm thấy nó rất là duyên dáng. Nó cũng hợp với cả những cái màu mà chú kết hợp cùng, như là cái màu gỗ của phần trần ở đây. Rồi, phần gỗ trần thì nó cùng với lại cái tông của cái cựa. Dạ vâng. Còn cái màu này, cái màu thường là chủ đạo của cái nhà này. Dạ vâng. Mà cháu yêu cái màu này có lẽ có cái gì đó giống chú. Dạ vâng ạ. Màu này đẹp mà chú, nhìn rất nhẹ nhàng. Đây là cái sảnh phía tây của cái ngôi nhà này. Dạ vâng. Phía bên này sẽ là khu vực nhà thờ, phòng thờ. Dạ vâng, thì là có cây bưởi và có cái mộc. Rồi như chú nói cái bưởi nó cao đến tầng 2 để nó tỏa hương vào ngày nở hoa. Dạ vâng. Vâng ạ. Thế còn đây sẽ là cái hướng mà chú chia sẻ là hướng Tây. Tây, hướng này là nóng nhất của ngôi nhà này. Thì mọi người thấy là bởi vì là hướng Tây cho nên là sẽ không có nhiều cửa sổ, mà đa phần là sẽ bịt kín vào và sẽ ốp gạch của inox.
Thì cũng như lúc nãy chú Thiện có chia sẻ là gạch này thì nó sẽ không hấp thụ nhiệt, cho nên là mình sử dụng để ốp cái khu vực mà nó có nhiều ánh nắng hướng Tây vào nhà nhất thì phải nói là rất hợp lý chú ạ. Vâng. Thì nhà thì bao giờ cái hướng Tây là cái hướng nắng nhất, ai cũng biết cái điều đó. Vâng. Phải nên tránh. Thì nhà chủ là cái hướng chính Tây. Vâng. Thế chính vì thế thì nói như cháu vừa nói là cái gạch inox này nó giảm được cái hấp thụ nhiệt. Vâng. Thì cũng đỡ hơn. Hai là ý tưởng của nhà thiết kế làm cái cây nữa, tiểu cảnh trên này. Vâng. Vừa là để vừa che nắng, vừa đẹp mà lại vừa là che không gian xanh. Đấy là chỉ có từng này thôi. Chỉ có từng này thôi. Vâng, cảm ơn chú. Nhưng mà đây, đứng ở đây mà mình sờ vào đây thì mình mới thấy được là cái bề mặt này phải nói là nó sẽ rất là bền. Và tại sao mà nhà sản xuất lại nói là nó có cái cơ chế mà tự làm sạch theo thời gian với cái bề mặt này? Chú đã từng nghe một nhà nói là cái này sức chịu đựng ngoài không khí này có thể đến 40 năm. 40 năm. Vâng. Nghĩa là có thể là nhà nhiều cái chỗ là nó sẽ xuống cấp trước gạch. Đến 40 năm có nghĩa là 40 năm thì có thể còn hơn nữa, nếu như bảo quản tốt thì còn hơn nữa. Đây là ít nhất là 40 năm. Ít nhất 40 năm. Vâng ạ. Và vừa rồi chúng ta đã vừa được cùng nhau tham quan, review và trải nghiệm một công trình hết sức thú vị của chú Thiện. Chú Thiện ơi, thông qua công trình ngày hôm nay thì cháu rất là cảm ơn chú vì đã bớt một chút thời gian mời nhà ép cũng như là các khán giả đến với công trình hết sức thú vị của mình để chia sẻ về ngôi nhà vừa có thiết kế hợp lý, thông minh mà vẫn có những cái sự gì đấy rất là gần gũi, dễ chịu. Và cháu hy vọng là thông qua chương trình ngày hôm nay thì khán giả cũng sẽ có thêm nhiều thông tin hơn nữa để mà áp dụng vào trong những công trình sắp tới của mọi người. Dạ. Chú cũng rất cảm ơn cháu cùng với ekip của nhà ép hôm nay đã dành thời gian về để trực tiếp ngôi nhà của chú để quay những cái hình ảnh. Dạ. Để cho cộng đồng có những người ta thích, người ta có thể cùng tham gia. Dạ. Cũng cảm ơn cộng đồng đã có dịp để mở cái clip này ra để xem được. Dạ vâng, xem được những cái đoạn chia sẻ của chú cháu mình chứ nhỉ? Thì cũng là rất là cảm ơn mọi người ngày hôm nay đã bớt một chút thời gian để quan tâm theo dõi chương trình của nhà ép. Và chắc chắn là trong thời gian tới thì nhà ép sẽ còn quay trở lại với những công trình hay và đặc biệt. Nhưng mà trong thời gian chờ đợi thì nhớ đăng ký để ủng hộ tinh thần của nhà ép nhé. Trước khi kết thúc chương trình thì cháu vẫn muốn gửi lời chúc tới chú cũng như là gia đình luôn luôn là mạnh khỏe, hạnh phúc. Và hy vọng là trong thời gian tới thì cháu sẽ còn gặp lại chú với những công trình thú vị hơn nữa, đúng không ạ? Vâng, cảm ơn cháu. Dạ, vâng. Dạ, cảm ơn và xin chào tất cả mọi người. Bye bye.